Tử vi tuổi Ất Dậu, nữ mạng. Sinh năm 1945. Cung chấn, mạng tuyền trung thủy, nước trong giếng, xương con gà, tướng tinh con cu bà Cửu Thiên Huyền nữ độ mạng. Ất Dậu cung cấn số nàng, mạng thủy nước giếng chảy hoài liên miên. Thu đông sanh thuận thời yên, gái thì sung sướng như tiên dáng trần. Xuân hạ lỗi số cực thân, có chồng chẳng đặng trọn niềm gối chân. Trung niên cũng chẳng có phần, lo lắng bươn bãi tảo tần lo thân. Lập nên nhà cửa nhiều lần, thế mà cũng trả vì phần chưa an. Hậu vận mới được an nhàn, làm dư có của tụ tài số cô. Số phải tu niệm ăn chay, thì trời Phật độ họa mây sang giàu. Tấm thân an mạnh thảnh thơi, gia tài sự nghiệp có thời mới nên. Cuộc sống, tê ủi Ất Dậu cuộc đời vào tuổi nhỏ hoàn toàn sung sướng về thể xác, đường công danh có nhiều triển vọng hoàn toàn tốt đẹp. Trung vận trái lại nhiều lo buồn và nhiều nghĩ ngợi về vật chất cũng như về tinh thần. Hậu vận mới được an nhàn thật sung sướng. Tóm lại, tuổi Ất Dậu có nhiều sung sướng vào tiền vận, trung vận thì lao đao, có nhiều lo buồn cho số phận, hậu vận mới được an nhàn và sung sướng. Tuổi Ất Dậu có nhiều triển vọng tốt đẹp cho tương lai và sự nghiệp vào hậu vận. Số hưởng thọ trung bình từ 58 đến 76 tuổi. Nếu ăn ở hiền lành phúc đức thì sẽ được gia tăng niên kỷ, gian ác thì sẽ bị giảm kỷ. Tình duyên, về vấn đề tình duyên cũng lắm trớ trêu và nhiều đau xót cho vấn đề này, phải qua vài lần đau buồn rồi mới xây dựng được hạnh phúc. Nhưng với tuổi Ất Dậu về vấn đề tình duyên được chia ra làm 3 trường hợp như sau. Nếu bạn sanh vào những tháng này thì cuộc đời bạn phải có 3 lần thay đổi về vấn đề tình duyên và hạnh phúc, đó là nếu bạn sanh vào những tháng 4, 9 và 12 âm lịch. Nếu bạn sanh vào những tháng sau đây, cuộc đời phải có 2 lần thay đổi về vấn đề tình duyên và hạnh phúc, đó là nếu bạn sanh vào những tháng 1, 2, 5, 8 và 10 âm lịch. Nhưng nếu bạn sanh vào những tháng này, cuộc đời bạn hưởng được hoàn toàn hạnh phúc, chỉ một chồng, một vợ mà thôi, đó là nếu bạn sanh vào những tháng 3, 6, 7 và 11 âm lịch. Trên đây là những diễn tiến về vấn đề tình duyên của tuổi Ất Dậu. Bạn nên nhớ kỹ tháng sanh của mình để hiểu rõ cuộc đời mình đối với vấn đề tình duyên và hạnh phúc trong suốt cuộc đời. Gia đạo, công danh, ông danh có nhiều triển vọng tốt đẹp vào tiền vận và trung vận, sự phát triển công danh tùy thuộc ở khả năng sáng suốt và sự siêng năng của mình. Phần gia đạo có nhiều lo buồn vào trung vận, hậu vận số chịu hẩm hiu, vào cuối cuộc đời mới an nhàn và sung sướng. Sự nghiệp sẽ hoàn thành vào tuổi 60 trở lên. Tiền bạc vào trung vận thì được nhiều kết quả tốt đẹp vào số tuổi 28 trở đi và có thể có khả năng phát triển mạnh mẽ về vấn đề này. Tuổi Hạp cho làm ăn, tê trong cuộc sống nếu cần đến sự hợp tác làm ăn, hùng hạp hay hợp tác phát triển tiền bạc, thì nên lựa những tuổi này, chẳng những làm ăn không sợ bị thất bại mà còn gặp cơ hội tạo nên sự nghiệp nữa, đó là những tuổi Hạp về đường tài lộc như Kỷ Sửu, Tân Mão và Nhâm Thìn. Lựa chọn vợ chồng, về việc hôn nhân là điều quan trọng, nếu bạn không lựa chọn cuộc đời, bạn sẽ gặp nhiều trở ngại trong sự làm ăn, cũng như về tài lộc. Vậy bạn nên chọn những tuổi này, cuộc đời bạn sẽ được sống sung sướng và đẩy mạnh cuộc sống lên đến mức cao sang, tiền bạc dồi dào, đó là bạn kết hôn với các tuổi Bính Tuất, Kỷ Sửu, Nhâm Thìn và Quý Mùi. Bạn kết hôn với tuổi Bính Tuất và Kỷ Sửu, cuộc sống của bạn được hoàn toàn tốt đẹp, có thể đẩy mạnh cuộc sống bạn lên đến giàu sang. Với tuổi Nhâm Thìn và Quý Mùi, cuộc sống bạn được hoàn toàn đầy đủ và mang lại cho cuộc đời đầy tốt đẹp, không bao giờ thiếu hụt và trái lại lên cao về phần danh vọng và tiền tài. Nếu kết duyên với những tuổi này, cuộc đời bạn chỉ tạo được một cuộc sống trung bình mà thôi, đó là nếu bạn kết hôn với các tuổi Ất Dậu, Tân Mão và Quý Mão, vì những tuổi này chỉ hợp với tuổi bạn về đường tình duyên mà lại không hợp về đường tài lộc, nên chỉ hưởng được một cuộc sống trung bình mà thôi. Nếu bạn kết duyên với những tuổi sau đây, cuộc sống của bạn sẽ khó tạo được sự đầy đủ, mà trái lại cuộc đời bạn sẽ có nhiều khó khăn, hoặc phải sống trong sự nghèo khổ triền miên trong suốt cuộc đời, đó là nếu bạn kết hôn với các tuổi Đinh Hợi, Mậu Tý, Quý Tỵ, vì những tuổi trên không hợp với tuổi bạn về đường tình duyên và cũng không hợp về đường tài lộc, nên cuộc đời có thể phải cam chịu cảnh nghèo nàn, không tạo được phương tiện hay cơ hội phát triển được sự nghiệp, tiền tài. Những năm này bạn không nên kết hôn, vì kết hôn bạn sẽ gặp cảnh xa vắng triền miên giữa cuộc đời,
đó là những năm mà bạn ở vào số tuổi 17, 22, 23, 29, 34, 35 và 37 tuổi. Những năm này tính việc hôn nhân sẽ không thành, hay nếu thành thì gặp cảnh xa vắng như trên. Sanh vào những tháng này, cuộc đời sẽ có nhiều thay đổi về vấn đề tình duyên hay có nhiều chồng, đó là nếu bạn sanh vào những tháng 1, 2, 4 và 5 âm lịch. Những tuổi đại kỵ, tê trong việc kết hôn hay làm ăn, nếu bạn gặp những tuổi sau đây bạn sẽ bị tuyệt mạng giữa cuộc đời hay ít ra cũng mang nhiều sự biệt ly buồn tuổi, đó là bạn hợp tác làm ăn, hay kết hôn với các tuổi Canh Dần, Giáp Ngọ, Bính Thân, Nhâm Dần, Giáp Thân, Nhâm Ngọ và Mậu Dần. Những tuổi trên đây rất khắc kỵ, không nên hợp tác hay làm ăn kết duyên. Gặp tuổi đại kỵ trong việc hôn nhân không nên làm lễ thành hôn, hay ra mắt gia đình, thân tộc. Trong việc làm ăn thì không nên giao dịch về tiền bạc. Trong gia đình thì nên cúng sao hạn cho cả hai tuổi và phải tùy theo sao hạn từng năm của mỗi tuổi mà cúng thì sẽ được giải hạn. Những năm khó khăn nhất, Tê Ủi Ất Dậu có những năm khó khăn nhất, làm ăn không được phát đạt và đàng hoàng, đó là những năm mà bạn ở vào số tuổi 24, 28, 31 và 38 tuổi. Những năm này nên đề phòng tai nạn hay bệnh tật. Ngày, giờ xuất hành hợp nhất, Tê Ủi Ất Dậu xuất hành vào những ngày chẵn, tháng chẵn và giờ chẵn thì hợp nhất. Xuất hành theo trên thì sẽ gặp được nhiều cơ hội thuận tiện cho việc làm ăn và không sợ thất bại. Diễn tiến từng năm, Tê 20 đến 25 tuổi, năm 29 tuổi, năm này có sự đau buồn về vấn đề tình cảm, tài lộc chỉ ở vào mức độ thấp kém. Năm 21 và 22 tuổi, hai năm này có nhiều tốt đẹp trong vấn đề công danh, tình cảm vượng phát, tài lộc bình thường. Năm 23 và 24 tuổi, hai năm này có phần tốt đẹp về vấn đề tài lộc, đường công danh có bê bối, việc làm ăn hay tình cảm có phần sút kém. Năm 25 tuổi, năm này có thể tạo nhiều cơ hội tốt đẹp cho sự sống và cuộc đời. Tê 26 đến 30 tuổi, năm 26 tuổi, năm này bạn có nhiều cơ hội phát triển về tài lộc lẫn tình cảm, toàn năm có nhiều tốt đẹp cho cuộc sống. Năm 27 và 28 tuổi, hai năm này, bạn có thể tạo lấy nhiều tốt đẹp cho cuộc đời về tình duyên, công danh lẫn tài lộc, làm ăn tốt nhưng kỵ đi xa. Năm 29 và 30 tuổi, 29 tuổi có xấu vào cuối tháng 10 trở đi, ngoài ra những tháng đầu năm và giữa năm trung bình. Năm 30 tuổi, khá tốt, nên cẩn thận việc giao dịch tiền bạc. Tê 31 đến 35 tuổi, năm 31 tuổi, toàn năm trung bình. Năm 32 và 33 tuổi, hai năm này xấu, không nên phát triển làm ăn hay giao dịch về tiền bạc, có hao tài hay bệnh hoạn vào những năm này. Năm 34 và 35 tuổi, hai năm này có thể tạo lấy sự nghiệp và công danh, thuận tiện cho việc phát triển cơ nghiệp. Tê 36 đến 40 tuổi, năm 36 tuổi, năm này không được tốt lắm, nên cẩn thận tiền bạc và không nên làm ăn lớn, có hại. Năm 37 và 38 tuổi, hai năm này hay nên giao dịch hay giao thương gặp nhiều may mắn, đi xa làm ăn càng tốt. Năm 39 và 40 tuổi, hai năm này có hao hụt hay thiếu thốn về tiền bạc, nhất là nên cẩn thận về con cái, gia đạo nhiều bê bối. Tê 41 đến 45 tuổi, năm 41 tuổi, năm không được tốt cho bổn mạng, trong gia đình, thân tộc gặp đại nạn, nhất là những tháng 4, 7 và 10. 42 và 43 tuổi, hai năm này nên cẩn thận về gia đạo, việc làm ăn hay giao dịch và tình cảm có nhiều kết quả tốt. Năm 44 và 45 tuổi, hai năm này bình thường, cuộc đời không có gì sôi động cả. Từ 46 đến 49 tuổi, năm 46 tuổi, năm này gặp nhiều may mắn trong đường sự nghiệp và công danh lẫn tài lộc. Năm 47 và 48 tuổi, hai năm này bổn mạng vững, đường làm ăn bình thường. Tê 50 đến 55 tuổi, thời gian này tiền bạc trung bình, bổn mạng không được tốt lắm, có bệnh hoạn, hao tài trong những năm này, nên lo việc gai đình thì tốt hơn, không nên đi xa hay giao dịch việc làm ăn lớn. Tê 55 đến 60 tuổi, thời gian này, bạn có cơ hội tạo lấy một cuộc sống vui tươi và tốt đẹp cho gia đình, bổn mạng có phần yếu kém, nhưng gia đạo yên vui và hạnh phúc, kỵ mùa đông và cuối mùa hạ. Nên lo cho bổn mạng thì tốt.